We're waiting for the beginners class to come, right? Are there beginners class? They here already? Okay, very good. The beginners, so they can end a little bit earlier, so they have time to recover. Right. Testing. So we have machines for Chinese, Vietnamese, or Korean for sure, but Just Koreans today. just Korean today, no Chinese. So I speak in Vietnamese. Chư cháu? We have one Chinese. Test. Good morning, everyone. Chào quý vị. Welcome to our Chan class at the first official Chan class at Huệ Mountain Temple. Ngày nay là ngày đầu tiên chúng ta cử hành cái lớp thiền ở Quy Sơn Tự. So we're very happy that you're here today and share on this auspicious moment. Chúng tôi rất là vui mừng khi quý vị tới đây tham dự cái lớp đầu tiên này. Take some photos. This is 100 years from now, it's going to be a historic moment. Trong năm nữa chắc là sẽ rất là trong cái lịch sử của chùa Quy Sơn Tự. We hope that we'll be here for another 100 years, at least. And of course, we'd like to welcome the two Korean masters who came all the way from South Korea to come here to join us. Chúng tôi muốn hoan nghênh hai cái vị thầy người Đại Hàn từ Nam Hàn qua đây, đi từ Nam Hàn qua đây tham dự luôn. Wontek Sunim and Cheolin Sunim. So welcome. 안녕하세요. Cheolin Sunim. Thank you. They're here to participate in our Phổ Chi and Chán Chi. Hai vị sư này tới đây để tham dự cái khóa thiền mùa hè ngày hôm nay. Of course, we also have Sang-Wook Sunim here, who will be here with us for a long term. So we're very glad to have her as well. Có sư cô Sang-Wook cùng tới ở đây, hopefully a year or more, if time permits, sẽ tham dự lâu hơn. But the venerable Korean monks are here for 2-3 months, up to 3 months. Mấy ông sư ở đây là 2-3 năm luôn, 2-3 tháng luôn.
So I hope we have a chance to learn from each other. Hy vọng có cơ hội để học hỏi với nhau. The chant, this is a Chinese chant, American style. Đây là cái phương pháp thiền mà theo cái tinh thần người Mỹ một tí. So you see, Americans are very, very unruly, noisy, unruly. Người Mỹ, tinh thần người Mỹ rất là lộn xộn. And that's part of chant training too. Cái đó là cái thiền luôn đó. Learn. We have a lot of children today here as well. Có nhiều em bé ngày hôm nay, and so it's a mixed bag. Ngày này có nhiều người lắm. I'd like you to know, first of all, we also like to apologize for not being up to the standards of the typical meditation hall. Chúng tôi cũng xin quý vị tha thứ cho, tại vì cái phương tiện, cái chỗ cũng chưa chuẩn bị xong nữa. Our people have been working very hard day and night for the last couple of months, practically. Học trò chùa chúng tôi đã làm việc cả 2 tháng rồi, làm việc ngày đêm mà it is so short-handed that I have to join in for maybe like 2 weeks. Thầy cũng phải giúp làm một tay nữa, tại vì làm không kịp. So I'm very grateful to the people who worked so hard the last two months to bring it to this level. Chúng tôi xin cảm ơn những người đã tận tâm giúp đỡ chúng tôi 2 tháng vừa qua, đến tới cái chuẩn bị ngày hôm nay. For example, even the audio, so that we can handle the noises from the crying babies there. Actually took us like the entire week, right? The people here after work to come here, and they stayed here until 11 o'clock midnight. Những người ngay cái âm thanh không phải lo, phải người ta phải đi làm việc xong lật đật chạy tới đây để mà giúp đỡ chúng tôi lo cái phụ trách cái vụ âm thanh này. Okay, so personally, I kind of enjoy that. Cá nhân thầy thích. I hope that I enjoy it because I see how stressed out these people are, and they're not complaining at all. Thầy thấy thú vị là tại vì thấy là cái tinh thần họ căng thẳng dễ sợ, mà họ không có than phiền tí nào hết. And that's very good. Of course, facility-wise, a little bit bright here. Nó hơi sáng một tí, so we need to fix maybe some motorized curtains or something, commercial curtains to soften the lights a little bit. It's too bright, and the sun here is too harsh for meditation. Thì chúng tôi xin lỗi là hơi nắng một tí. Bữa nào chắc phải kiếm cái cách nào màn mà có chạy máy được, chạy lên chạy xuống. I'm sure there's commercial stuff like that that will handle the light up there. Our walls are very high. Cái tường nó hơi cao một tí, so it's kind of difficult to reach up there. It has to be both sides because in the afternoon the heat will be coming from this side. Buổi sáng nó hơi chói, buổi chiều nó hơi sẽ nóng hơn nữa. It actually heats up pretty badly in the afternoon. Okay, so it's an ongoing process. Thành ra cũng đang chuẩn bị tiếp. A typical temple would probably would not open the doors until they're ready. Cái chùa thường người ta ít khi mở cửa ra chờ khi mà chuẩn bị xong xuôi hết. But our approach is different. If we were to wait until totally ready, it would be another 2 years. Chúng tôi nếu mà đợi mà hoàn toàn chuẩn bị xong thì chắc phải 2 năm nữa mới xong.
For me personally, it is a process, not so much. I don't pay attention that much to the results. Cá nhân thầy nhìn cái đó là cái quá trình, chứ không phải cái kết quả. It's a learning process for me personally. For us, cái đối với chúng tôi đây là một cái quá trình để mà học hỏi. Life to me, this life is very interesting because we're learning so much more every day. Cuộc sống chúng tôi có thú vị lắm, tại nó khó khăn nhưng đều mỗi ngày học hỏi thêm nữa. It's not easy, it's very difficult for us, it's a struggle for us. Đối với chúng tôi nó có nhiều cái sự lủng củng lắm, có sự khó khăn nhưng đều thích là tại vì học hỏi nhiều. It's part of our growth is to be able to learn and open our eyes and ears to learn from worldly things as well from each other. Chúng tôi muốn học hỏi những cái pháp thế gian cũng giống như là cái học hỏi với nhau. Okay. All right. Anyone have any questions, comments or suggestions? Hy vọng quý vị cứ thoải mái mà cho góp ý kiến giùm chúng tôi. Okay, we appreciate your input. Another thing is that I noticed the children, I think they're learning the Great Compassion Mantra. Yes? I recognize the tune right there, Chinese tune, very nice Chinese tune. Như mấy em bé lớp trẻ đang học cái chú Đại Bi. Is that right? You teaching them the Great Compassion Mantra already? Wow, that's a long one. Họ đang học, đang dạy mấy em bé cái chú Đại Bi. Cái nhạc chú Đại Bi của phổ âm thanh người Tàu hay lắm. It's very, very good. So we definitely need, it's a little bit noisy. Is it in a conference room? In the we can hear them, huh? Wow, okay. Wow, there's no cure for that. Maybe next year we move them over to the daycare. Hơi ồn tí nhưng đều chúng tôi chịu. Or 19, all the way to 19. Actually, we should move the Trotec laser engraver to the vault and use that room for the children. It's probably better installation, further away from everything. Okay, so we try to do it next week. Okay, tuần sau chắc cái dọn mấy em qua cái lớp khác. Is that enough room, the parlor for the children? Okay. All right. For the children, it's an environment that you adults should have is to practice kindness, teach them, the children, about kindness. Con nít tới phải dạy nó cái tâm từ. Kindness. So you teach them to be kind to each other. They're different ages. Đứa lớn, đứa bé nhiều. So it is good for them to socialize with each other. Tốt để nó làm bạn với nhau. To make friends and learn to be kind to each other. Và dạy cho nó phải tử tế với nhau. Okay. And to tolerate each other. Và giúp đỡ nhau. All right, that's important. The Asians in Asia where I grew up, we never learned how to get along with each other. In my family, we fight. Every time we get together, we fight up to this day. Okay, my entire life, I fight with my brothers and sisters every time we get together. Okay, and that's how we get along. Nhưng cá nhân thầy, gia đình thầy mỗi lần gặp anh em với nhau là cãi lộn nhau, đấu nhau chí chóe, rồi xong rồi dần bỏ đi, xong năm sau trở lại gặp lại rồi giảng hòa, đấu tiếp. So the children need to learn to get along with each other and be more tolerant. Okay.
the adults, we should watch over them, allow them to make mistakes, and tolerate their mistakes and help them recover. And that's the role of the adults. Cái người thầy, người lớn phải để con nít mình nó làm lỗi lầm và giúp tụi nó sửa chữa lỗi lầm của nó và hồi phục lại cái sự thăng bằng của nó. Okay. Children should be allowed to make mistakes. Con nít đó, phải cho nó làm lỗi lầm. Do not be afraid that they make mistakes. Đừng có sợ nó làm lỗi lầm. Because that's how we train our adults as well in a child class. Cái lớp thiền chúng tôi cũng vậy. We allow you to make mistakes. And that's the best way to train you quickly. Cái huấn luyện mà lẹ nhất là phải để người ta làm lỗi lầm. Okay. Do not be afraid to make mistakes. That they make mistakes. I know typically the adults say that I want to make sure that my children avoid making mistakes because they cannot recover. Những cái khuynh hướng, cái người lớn nghĩ rằng là sợ con nít làm lỗi lầm, tại sợ con nít nó khi nó làm lỗi nó không có hồi phục được. Our approach, my personal approach is different. My teacher allowed me to make mistakes, all kinds of mistakes. Cái phương pháp, cái kỹ ngữ chúng tôi thì khác, là chúng tôi thầy cho phép thầy làm lỗi nhiều lắm. Okay. And it's by making mistakes that we can learn. We can learn a lot quicker. Khi mình làm lỗi lần đó, mình học hỏi lại hơn. And you learn faster by learning how to recover from mistakes. Cái học hỏi ở quan trọng ở chỗ là mình để ta làm lỗi, mình học cái cách để mình sửa cái lỗi đó. Okay. It's much better than spending the entire life not making mistakes at all and not knowing you have about your mistakes. Giống như cả đời mình sống mà mình không thấy được cái lỗi lầm mình á, mình có cái lỗi đó cả đời mình luôn. Okay. So part of the child training, by the way, okay, the child training here, the spirit of the Way Yang training is the teachers correcting the students' mistakes. Thành cái tinh thần của cái dòng quy ngữ, huấn luyện quy ngữ của chúng tôi đó là người thầy phải sửa cái lỗi lầm người học trò. Okay. All right. Any questions or comments? Ai Kiên thắc mắc gì không? My mind is drawing a blank. I'm not sure what I should be talking to you about. Thầy không biết nói cái pháp gì nữa bây giờ nữa. Typically, a meditation class is about 20 minutes of talk. Cái lớp là in my master's temples, they sit for an hour, they talk for 20 minutes and say goodbye. Let's go eat or go do something. We excessive. We talk for an hour, 2 hours, 3 hours. Typically, cái lớp thiền chúng tôi thì khác, là nói pháp tới 1 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ, 3 tiếng đồng hồ. It turns out the Dharma talk is very, very important. Cái nói pháp nó rất là quan trọng, because that's when we give you the proper corrections and the proper adjustments, and we correct your mistakes. Cái nói pháp cho quý vị thấy cái sai lầm của mình, cái sửa chữa cái sai lầm của mình. Okay. Does anyone have any questions? Anything you'd like to discuss? Ai có thắc mắc, có muốn bàn tán chuyện gì không? You can ask by any questions. Yes, Nancy. Yes. Master, so what is the schedule here at Way Mountain, like starting this week until next week? The schedule? Yes. Oh yeah, that's right. I forgot about that. Thank you for asking. Hỏi là cái chương trình nó sao? Next weekend, next Saturday, we have a Chan class here, as usual. Okay. Sáng thứ Bảy tuần sau, chúng ta sẽ có lớp thiền như vậy. And then in the afternoon, 1 p.m., we start our 4G.
Rồi xong là 1 giờ chiều chúng tôi sẽ bắt đầu cái Phật thất. And we'll be here practicing the summer cheese for 4 weeks. Chúng tôi sẽ làm cái thất ở đây 4 tuần liên tiếp. All right. So that means that we continue the regular schedule at Lu Mountain Temple because we have 2 different locations, not too far from each other. Là bởi chúng tôi sẽ tiếp tục chương trình thường xuyên mỗi tuần đó là dời qua Lưu Sơn Tự. Okay. Because in the past, when we have the cheese, the whole temple shuts down and there's the cheese only. Trong quá khứ, chúng tôi lúc mình làm cái thất á, là đóng cửa chùa, tu cái thất thôi. And it turns out we're not serving a lot of our regulars. Many of our regulars cannot handle the cheese, and they don't have time to participate full time in the cheese. Những người thường tới chùa đó, thông thường đó, họ buồn lắm, mà tại vì họ không có thời giờ tham dự cái thất mỗi ngày. And that's why it's our intention to maintain the regular weekend schedule and the other side, Lu Mountain Temple. Thành ra chúng tôi sẽ duy trì cái chương trình thường xuyên mỗi tuần ở đằng cái Lưu Sơn Tự. All right, so next weekend we can we resume. We have a parallel practice here at Way Mountain as well, Lu Mountain Temple. And tuần sau cuối tuần sau chúng ta sẽ bắt đầu cái chương trình song song với nhau. Okay. All right. So there's no interruption. Thật ra không có sự gián đoạn. In particular, children, they need to maintain their weekend schedule. Những cái mấy em bé phải nên tới nộp đều như vậy, nó tốt cho tụi nó hơn. Should not have any discontinuity. Yes, another question here. Is there anything else missing about the schedule I need to bring up? Có quên gì? Thầy có quên về chương trình gì hay là không? Yes. So the children class is here or Lu Mountain Temple? The children class, when we go back to normal schedule, children class will be at Lu Mountain Temple. Next week? Lu Mountain, right? But the eating, that's a question we need to think about. What about eating? Yes. Okay, then next weekend, let's get the Trotec room ready, Xianxi. Let's get the Trotec room ready, move. Huh? Too small for them? The conference? I don't know. Because we need to isolate the the children in a corner, maybe in that corner room there, so that it's a sound isolate. The sound doesn't get to us. Okay. The children are right next to the kitchen. That's down out here, so it's very the sound will come up. The corner room is bigger. The lady is bigger. Where is the? Where? In that corner area? In conference room. So there's no change in put the children in that corner room right there. Yeah. Can we do beginner and toddler? And then have the Trotec room for lay people to stay. Yeah. So, the point here is that you're right. Maybe we have the children's class at the corner room right there. That's no, the corner room, the corner. Yeah. Yeah, you can scream all you want.
No, we make the Trotec room available. Okay, so correction. Thank you for pointing it out. Correction. The children's class, meditation class will be here at our Way Mountain Temple. Để xin chính lại là cái lớp thiền em bé đó sẽ có ở đây. But then why shouldn't we also have the beginners class here as well? Okay. Then only Sunday is different, right? Sunday is a regular Pure Land recitation at Lu Mountain Temple. It won't be here during the cheese. No. During the Shanchi only. Yeah. Okay. Yeah. So correction. Next weekend we're still here. Tuần sau we có mặt ở đây. Okay. But the following weekend for the next and after for 3 weeks during the Chanchi, during Sunday, the regular Pure Land is at Lu Mountain Temple. So basically, the next week we're still here. Next week we're still here. Tuần sau mình có mặt mình hoạt động ở đây. All right? Kochi starts for a week. Right. And then during Kochi we're still here. Right. Until Chanchi, then Sundays at Lu Mountain. Right. That's it. Yeah. And we should have more handheld mics. We have a lot more, don't we? I bought a whole bunch. Okay. Because it's not set up properly. So correction, we will be here next weekend. Tuần sau mình sẽ mặt đây, hoạt động ở đây. Okay, no change. And then after that, we'll make the announcement to clarify for you. And tuần sau mình tiếp tục ở đây. Rồi xong chúng tôi sẽ dọn Chủ nhật qua bên kia, sẽ nói cho rõ hơn cái việc. Okay, it's not a problem at all. All right, is the schedule clear? Cái hoạt động, chương trình hoạt động rõ ràng không? Okay. All right. Anything else we need to bring up? Có gì mà cần giải quyết nữa không? We moved the kitchen over here, right? So even during so we'll be eating here. Okay. Thành cái chỗ này chúng ta sẽ dùng trưa ở đây, right? And we still need to finish and arrange for accommodations for people to stay during the cheese. Phải còn hoạt động, cần tiếp tục chuẩn bị để mà có chỗ cho người ta ở cái trong mấy cái thất. Okay. If I really have nothing else to bring up, then we can break early, and then we can go do something. I don't know, chant Tabe Chan or something, Tabe Cho or something. Then có gì mà nói thêm nữa. So tonight we still have mantra here at 8 o'clock, right? Yes, 8 o'clock here we have a mantra session. 8 giờ tối có cái chúng tôi đặc biệt là có cái khóa niệm thần chú. It's very special. It's a mantra session. Cái thần chú này is designed to help the community, help everyone. Cái khóa mật tông này là giúp đỡ tất cả mọi người. We recite mantras together chúng ta tiệm tụng thần chú chung với nhau in order to provide help to everyone, để giúp đỡ mọi người, especially for the locals or the visitors to the temple, những cái người mà ở gần chùa đó, khuyến khích quý vị tới tham dự.
We strongly urge you to come here and participate and join us. It's good for you. Bring your children, bring everyone. Chúng tôi khuyến khích tới tham dự. It's because it's very beneficial for you. Nó rất có lợi cho quý vị. Okay, designed to help the local community. Chúng tôi cố ý làm như vậy để giúp đỡ cái cộng đồng ở đây. The mantras, and I explain to you in general. Let me elaborate a little bit for your sake. And we kept it under wraps for a few years now. Chúng tôi âm thầm hoạt động không mấy năm trời rồi không nói gì hết. But it's designed, first of all, we recite mantras in order to generate blessings for the community, for all the participants and the community and for the country. Chúng tôi tụng thần chú đầu tiên hết đó để tạo phước báo, để giúp đỡ những người tham dự cho cộng đồng này và cái tiểu bang này và quốc gia này. That's what we do. And number two, in particular, that's the first mantra. The second mantra we recite, cái thần chú thứ nhì chúng tôi tụng, is in order to help people with mental illness. Cái thần chú thứ nhì chúng tôi tụng để giúp những cái người mà có cái bệnh tâm thần. Okay. The doctors know how to deal with your physical illness. Bác sĩ quý vị giúp quý vị được cái bệnh của thân quý vị. But for mental illness, it's really no cure at all. Mấy cái tâm bệnh nó không có thuốc chữa. Okay, so the only way right now I know how to deal with mental illness is mantras. Cách duy nhất là quý vị đối phó với những cái tâm bệnh phải bằng dùng tụng thần chú, and that's the only way. Okay, and to recite this mantra here to help people with mental illness. Như tôi tụng cái thần chú để giúp những cái người có bị tâm bệnh. Okay, so in particular, many of our regulars come because they have, let's say, depression, they have anxiety, they have things like that. Những cái người tới mấy năm vừa qua đó, họ có bị bệnh chán đời chẳng hạn, họ bị căng thẳng tinh thần, họ tới. They come here and they participate with us for an hour and a half, and they walk away feeling very peaceful and relieved. Họ tới để họ tu chung với chúng tôi như vậy đấy, họ bớt cái chán đời, tâm thần họ rất là an lạc. Okay, so they get a break, they get to feel what it's like to be free from depression for a short duration. Họ tới được, họ thấy được cái tinh thần nó an lạc lại. It's okay. And then mantra number 3 is to help heal your illness. Rồi cái thần chú thứ 3 là giúp quý vị chữa bệnh cho quý vị. Both physical and mental. Thần chú thứ 3 là it's a medicine master mantra, đó là dược sư thần chú. So overall, it helps you overall with your overall health and averting problems for you, disasters for you, if you will. Cái thần chú thứ 3 là dược sư thần chú, nó giúp quý vị chữa bệnh, với lại nhất là giúp quý vị giải quyết những cái tai nạn trong cuộc đời quý vị. Okay. So this is why we do those things to help people. And number 4 is heavy duty. It's only reserved for our own disciples. It's what I call special training. Và cái thứ tư là chúng tôi là cái thần chú thứ tôi là dành riêng những cái người trong dòng chúng tôi, only our lineage, where we train our people, dạy nó đặc biệt. It's planting the conditions for them to become enlightened. Trồng cái nhân duyên cho họ để sau này họ đắc đạo. Okay, đắc giác ngộ. Okay, so that's why these mantras here. Now that we have the facility, back then at Blue Mountain Temple, we're small and we don't care for a lot of attention. Cái Lưu Sơn Tự nó nhỏ, chúng tôi không muốn người ta tới. Frankly, I didn't want people to come to Blue Mountain Temple. Cá nhân thầy không muốn nhiều người tới Lưu Sơn Tự. But with Way Mountain Temple here, it's offered to us for us in order to propagate the Dharma. Cái Lưu Sơn Tự này nó khác.
là cúng dường cái chùa này chúng ta đó để mà chúng ta hoạt động hoằng pháp. And therefore we're gonna advertise more, encourage more people to come and join us for the Saturday night mentor session. Thì chúng tôi khuyến khích nhiều người tới để tham dự cái khóa thần chú này hơn. It's very helpful for the people who can make it. Những người muốn tới tham dự cái tối thứ bảy rất là đặc biệt, very special. I strongly advise you to come. Quý vị nên tới. If you have health issues, I would come. You're gonna get great benefits from the Saturday night mantra sessions. Những người có bệnh, có những cái vấn đề thì tới tham dự cái khóa tối thứ bảy đó rất có lợi cho quý vị. Okay, we basically are, you know, the temples they like to have like a free acupuncture. Quý vị biết trước Lưu Sơn Tự mà có cái lớp châm cứu miễn phí, or healing illness for free. Hận Liang, the previous abbots of the temple have people come and heal people with illness for years. Trước Lưu Sơn Tự có mấy cái lớp mà dạy chữa bệnh miễn phí. Or the other temples they teach you how to do those things. Hoặc mấy cái chỗ khác là chữa bệnh quý vị. Basically Saturday night we heal for you. We heal for you for free. And then tối thứ bảy chúng tôi chữa bệnh cho quý vị miễn phí. Okay. That's our community service. Chúng tôi đó là giúp đỡ cái cộng đồng, đóng góp vào cộng đồng như vậy đó. Okay. That's why it's eventually it's probably very crowded. So we will have to limit eventually to whatever you can handle. Trong tương lai người ta biết là ngày ta cần tới thì càng hết chỗ. Okay, that's all we have. Okay, we of course will try to prioritize the people who are regulars and who live around here. Chúng tôi đương nhiên cái đó là giúp những người tới thường xuyên và cho ưu tiên những người tới thường xuyên và những người sống ở gần đây. Okay, it's community service, free community service, and it will help. If you have problems, it will help you tremendously, big time. Okay. Những người có bệnh hoạn đó, thiệt sự có bệnh hoạn đó, tới sẽ được giúp đỡ nhiều lắm, rất là lớn lao. Okay. All right. Anything else? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. If I myself got a late start in life about cultivation, and traditionally the Buddhist monks and nuns they get a very early start. Cá nhân thầy tu hơi trễ một tí. Những cái người khác thường mấy thầy mấy cô họ tu rất là sớm. Many monks and nuns become shave their head when they are teenagers even, or even pre-teens as well. Nhiều người ta tu trước 10 tuổi hoặc là khoảng 10 tuổi trở lên đã bắt đầu tu rồi. Okay. We don't have the luxury. I personally don't have the luxury. Cá nhân thầy không có cái phước báu như vậy. It takes a lot of blessings to be able to do that. Có phước lắm mới được làm được như vậy. Actually, when I was a child, I didn't have the blessing of your children. The children today you have. Như cái lúc còn nhỏ, thầy không có được cái phước báo như mấy em mà có mặt ngày hôm nay. It's very good to be exposed to the proper values, the virtuous way of life. Cái phước báo mà có được để mà thấy được cái đạo đức, thấy được cái môi trường và được môi trường tốt, nó quý vị không thể tưởng tượng. This is incredibly beneficial because I look at my life. I was confused for half of my life until the age of 39. I was so confused, and I became even more confused after I shaved my head. Thanks to Master YongHua. Rồi trước khi mà tới 39 tuổi, thầy sống rất là trong cái tối tăm. Rồi sau khi mà cạo đầu rồi còn tối tăm hơn nữa, thầy rất là biết ơn Ngài Tiên Hóa. He did everything that confused me.
Ông thảy mình trong biển để ăn, để lội với cá sấu, cá sấu. So my master let me swim with the sharks and see if I could survive. Okay, and it turns out to be if you survive then you learn a lot. Nếu mà mình sống sót được, học hỏi rất là nhiều. You don't survive, tough luck, you die. That's all. Mà không sống sót được thì chết răng là chuyện. So that's why now I look at your children and the children, small children here. I can see how beneficial. I can realize how beneficial it is for them to be able to see, to be able to come to a place where they can experience, can look at kind and decent people. All the adults here, I'm very proud that you're very kind and very compassionate. Anh thầy thấy mấy em bé ngày hôm nay tới được cái chỗ này, chùa mình rất là quý. Tại thầy thấy cái tinh thần của cái vị người lớn đó rất có cái từ bi, tâm từ bi ở trong. I was a very nasty person because I didn't know about kindness and compassion. Okay, my role model is me. Lúc mình trẻ thầy rất là ác. Tại vì sao? Cái tinh thần mình chỉ cần biết cái cá nhân mình thôi, mình chỉ cầu danh cầu lợi thôi. Okay, and it's so it's very rather poor way of life, very thành cuộc sống rất là buồn. Okay, but from my personal experience, I realize that we don't have a lot of time. Cái kinh nghiệm thầy cho thầy thấy mình không có thời giờ. No one has that much time. Ai cũng bận rộn dễ sợ lắm. We need to make the best out of our time possible. Đừng cố gắng hết sức để mà mình cái việc mình làm nó có cái lợi ích nó lớn lao, nó lẻ hơn. Okay, and that's one of the advantages of way Giảng lineage. Đây là một cái đặc biệt của cái dòng quy ngữ chúng ta đó. We produce results very quickly. Cái quy ngưỡng tạo kết quả rất là lẹ. Okay, it's hard work. It's very difficult. Nó khó dễ sợ lắm. Okay, if you have real needs, real problems, there's a way that to help you learn that you can learn to fix your problems very quickly. Có những vấn đề lớn trong cuộc đời quý vị đó, thì có cách, có cái thuốc chữa nó rất là hiệu nghiệm, rất là lẹ cho quý vị. Nếu quý vị có sẵn sàng, if you're willing to work for it, quý vị sẵn sàng giúp đỡ, sẵn sàng tu như vậy. My master used to heal people left and right. Ông thầy của thầy hồi xưa đó chữa bệnh, người ta tới ông chữa bệnh cho ông. And I don't subscribe to the same kind of thinking. Thầy không suy nghĩ, không tính như vậy. If you have problems and you want to fix your problems, I can teach you how to fix your problems. Okay. Tôi cá nhân thầy không thích làm như vậy. Tại chữa cái vị xong rồi quý vị đi làm bậy tiếp. Because you don't learn. See, when you have problems, there's a chance to learn. Khi mà có vấn đề, quý vị có vấn đề là cơ hội rất lớn nào để quý vị học hỏi. If we fix it for you, you never learn. The root source, you never get to the root source of your problems. Nếu quý vị có vấn đề mà chúng tôi chỉ là giúp đỡ, chữa, giải quyết cho quý vị rồi, thì quý vị không hiểu tại sao quý vị có vấn đề. You never understand why you have a problem in the first place. And that's why my personal approach is to teach you how to fix your problems, teach you how to become enlightened. But I cannot become enlightened for you. I will not fix your problems for you. Cá nhân thầy thì quý vị muốn giác ngộ, tôi dạy quý vị cách giác ngộ. Quý vị muốn có vấn đề, giải quyết vấn đề chữa bệnh, chúng tôi dạy quý vị chữa bệnh. Okay? The ways to fix your problems. You're willing to work for it. That's how we all improve. Mình tiến bộ nhờ như vậy. You improve by learning, you open your wisdom by learning how to fix your problems, by facing your problems and learn how to fix them. Cái trí huệ được mở ra tại cái vị dám đương đầu với cái vấn đề của mình và học cách để mà giải quyết nó. It's the only way to open wisdom. Wisdom, opening, unfolding your wisdom requires a work. Muốn khai mở trí huệ quý vị cần phải làm việc. Okay? Cần phải tu.
But that's why Saturday night session is a special exemption. Thành ra cái tối thứ bảy là cái tối đặc biệt chúng tôi, because we realize that many of you are don't want to learn. Đại đa số quý vị không muốn học. So that's why we have a free clinic for you. Chúng tôi giúp đỡ quý vị một tí. We speed it up for you a little bit on Saturday night. Giúp cái tối thứ bảy giúp đỡ quý vị một tí. So really, I urge you, if you have the opportunity, come on Saturday night and you get a lot of help. Thành tối thứ bảy, tối đặc biệt chúng tôi để giúp đỡ quý vị. Okay? Very, very beneficial. Even children, let them come here and let them play. Con nít nó tới đây cho nó chơi với nhau. It still is very, very good for them. Because even if you don't get anything, the sound gets to your ears, you get the same benefits as we do. Mặc dù nó không hiểu gì hết, chỉ ngồi nó nghe lời nói thôi, nó không hiểu gì, nó không muốn nghe. Even if they don't want to listen, they still get the benefits. Cái âm thanh nó tới lỗ tai đó là nó được cái hưởng cái phước báo nó vô lượng vô biên. Incredible benefits, I assure you. Okay? All right, so that's tonight, by the way. Tối nay, 8 o'clock, right? 8 to 9:30. I think the last session, the last half hour is for internal training only. It's the hands and eyes practice. Cái nửa tiếng cuối cùng là cái thủ nhãn như tôi. It is a discontinued. It is a secret practice in our lineage. Đây là cái pháp gì đó mật truyền chúng tôi để đào tạo nhân tài. This is our way of training our warriors. Đây là cái phương pháp để mà huấn luyện nhân tài chúng tôi. Okay. So it takes some time before we're comfortable with you, that you have the potential, you have the proper makeup to receive the transmission. Chúng tôi thường quan sát quý vị thời gian mới thấy là có cái đủ cái duyên rồi mới thích hợp cho quý vị mới dạy quý vị. In the past, my master allowed me to give the transmission. Trong quá khứ, sư phụ thầy cho phép thầy truyền cái pháp thủ nhãn này, and I was transmitted to everyone left and right. Thầy cứ truyền đại. He never gave me instructions, so I had to figure out what to do with it. Ngài như vậy, ngài bắt thầy làm việc thôi, không chỉ cách làm. Thầy phải ngồi suy nghĩ cách làm. And I learned my lessons, so we're becoming more selective. Chúng tôi từ từ học cách để mà truyền cái pháp này. Okay, it's one of the gems we have in our lineage. Cái dòng khuyên ngữ chúng ta đặc biệt từ ngày cái gốc của dòng Ngài Tiên Hóa đó. Đây là một những cái kho tàng vô giá của Ngài Tiên Hóa đem cho cái thế gian này. It's one of the priceless gems he brought to this country. All right, so eventually, so that's why the last half hour is restricted to our people only, our trainees, our lineage only, our disciples only. The first hour is open to the public. Cái giờ đầu tiên á, của cái tối thứ bảy là ai tới cũng được. Cái nửa tiếng cuối cùng là chỉ cho những cái dòng đệ tử dòng chúng tôi thôi. Okay, những cái special training for our disciples. Okay, all right. Thank you. We stop here today. Let's go to lunch. Cảm ơn quý vị tới. Mình mời quý vị đi dùng trưa.